thôi vợ người ta. Vì em là vợ người ta, thế nên lỡ dài yêu xa tình sâu, bóng hình ở mãi trong đầu, ngày đêm gửi gắm những câu chân tình. Biết là đạo lý người khinh, mặn hoa mắt ngọc, nét mây yêu kiều. Tuyệt vời nàng trắng nói điêu, làm bao anh khó nhớ nhiều giờ ghen. Nhìn em ai cũng khát thèm, bạn bè thương mến sang hèn kết giao. Em ơi giọng nói ngọt ngào, cười như hoa nở xuyến sao bao người. Muốn quên sao mộng với đầy, cơn mê tình ái thế này sống sao. Lửa tình tim mới thẹt gào, hỏi em có biết khi nào lãng quên. Hằng đêm vẫn thầm gọi tên, mà đâu ai biết. Muốn quên cô nàng, tháng dài năm rộng xuống sang, lệ mi tuôn chảy làng vẫn mơ. Phải chi đường hôn bây giờ, mộng đêm ân ái ước mơ lặng thầm. Tình đơn phương ấy chẳng cam, hỏi nàng nho nhé anh làm sao đây. Đã tình không hận đó mà, yêu xa khổ quá em à em ơi. Hỏi em có nhớ anh không, em là tâng ca thiết thơ Phùng Dung Chính ngày em lớn năm 2018. Lời sửa của bài thơ Yêu Xa Làm Gì của ngày 23 tháng 5 2018. Hát lại vui.